Ok, xin chào mọi người. Thì hôm trước mình có làm một bài hướng dẫn mọi người sử dụng nút bấm làm cầu báo động. Trong Tin Kết Cát thì mình sử dụng test là mọi người phải hiểu code. Thì hôm nay mình sẽ làm một bài hướng dẫn mọi người sử dụng lock mà không cần hiểu code nhé. Mọi người cùng theo dõi nhé. Ok, bây giờ các bạn mở Tin Kết Cát lên nha. Chúng ta sẽ tận dụng buổi số 5 nha. Các bạn sẽ duplicate ra một cái bài số 6 nha. Đặt tên là bài số 6. Chúng ta sẽ chọn là lock cộng test nha. Sau đó bỏ những lock không cần thiết ra. Sau đó chúng ta qua tab Control kéo lock if else và lock quay vào. Các bạn để ý bên phần test nó sẽ tự sinh ra như thế này. Bên phần tab Math các bạn kéo một điều kiện so sánh bằng vô điều kiện if. Lock này sẽ đọc trạng thái chân số 2 của nút bấm. Nếu mà chân số 2 bằng 0 hoặc là bằng low